statue, avec la forme élancée vers le ciel, évoque ses souvenirs du passé. Elle rappelle l'espoir et le courage dont le peuple vietnamien a fait preuve tout au long de son histoire. Mais elle rappelle aussi les années de souffrance tragique dont chacun d'entre vous porte sans doute encore le souvenir. Je sais que le terme de Boat People inscrit au bas de cette statue n'a pas eu la faveur de l'ambassadeur du Vietnam. J'ai rencontré son Excellence Monsieur Kinh Thai, ambassadeur du Vietnam, et je lui ai redit que ce terme appartenait à l'histoire et n'était en aucun cas un geste d'hostilité à l'égard du gouvernement actuel. Il s'agit d'un hommage rendu à votre passé. C'est une occasion qui doit rassembler les Vietnamiens bien au-delà de tout clivage politique et des ressentiments. Je voulais vous dire combien j'étais heureux d'être présent pour l'inauguration de cette statue, car je vous découvre encore plus que je ne le pensais, nombreux et généreux. Vous avez su ainsi témoigner de gratitude envers la France qui vous a ouvert ses portes. À mon tour, je voudrais vous exprimer ma gratitude et vous dire merci. Merci d'abord en tant que maire à tous les Vietnamiens qui sont à Bussy des exemples d'intégration. Donc aujourd'hui, je n'ai pas peur de dire qu'il s'agit avant tout d'une histoire d'amour, d'une histoire de cœur entre le Vietnam et la France, d'une histoire d'amour, d'une histoire de cœur entre Bussy-Saint-Georges, le Vietnam et les Vietnamiens, et puisque j'aime tant le Vietnam, d'une histoire d'amour, d'une histoire de cœur entre le Vietnam, les Vietnamiens et moi-même. Amis vietnamiens, il me reste à vous dire qu'à Bussy-Saint-Georges, vous êtes bien évidemment chez vous. Il était une fois un rêve, il était une fois un projet, il était une fois un devoir de mémoire. Oui, la communauté vietnamienne l'a réalisé. La communauté vietnamienne a fièrement et laborieusement contribué à l'édification de ce chef-d'œuvre, à la fois sentimental, commémoratif et historique. Cette statue a un caractère sentimental, car la communauté vietnamienne veut rendre hommage à la France, terre d'asile et pays des droits de l'homme. Chúng ta đặc biệt nhắc lại thảm cảnh của những thuyền nhân Việt Nam đã dùng những phương tiện khó khăn nhất, liều lĩnh nhất trên đường đi tị nạn chính trị. Nhắc lại quá khứ không phải để gây thêm hận thù, không phải để gây thêm chia rẽ, mà nhắc lại quá khứ với ước mong một sớm mai đây toàn dân Việt Nam sẽ có dịp khép lại cái quá khứ hải hùng vừa qua để cùng nhau xây dựng lại căn nhà Việt Nam. Mà trong đó tình người phải được đặt lên hàng đầu. Và như thế toàn dân ta sẽ được sống trong tự do, dân chủ và nhân bản. Chúng tôi và đặc biệt những thuyền nhân Việt Nam vẫn giữ lòng tri ân sâu xa đối với ông Bộ trưởng Bernard Kouchner, nguyên Chủ tịch của Hiệp hội Y sĩ Thế giới. Vào thời điểm di tản cao độ nhất của thuyền nhân Việt Nam, ông đã tranh đấu dấn thân vào những vùng biển cả, bất chấp nguy hiểm để cứu cấp hàng vạn thuyền nhân và cho phép chúng ta ngày hôm nay sống trên mảnh đất tự do, dân chủ, xây dựng lại cuộc đời hội nhập vào xã hội Pháp. Sau cùng, chúng tôi muốn nói rằng điểm chủ yếu trong bức tọa lạc trước mắt quý vị ngày hôm nay
là biểu tượng của sự hy sinh to tát của tất cả những thuyền nhân. Và trong đó chúng tôi xin đặc biệt vinh danh sự hy sinh của những phụ nữ, những người mẹ đã mang nặng đẻ đau, đã không chút do dự, đã bất chấp hiểm nguy trong cơn biến loạn để bảo tồn một tương lai tươi sáng cho thế hệ hậu sinh trong tự do và hy vọng. Và như thế, các hiền mẫu này đã hoàn thành sự hy sinh khả kính nhất và đã thực hiện được giấc mơ của mẹ. Để chấm dứt, tôi xin kính gửi đến quý vị, các bác, các anh chị hai câu thơ được tích trong bài Bình Ngô Đại Cáo của Nguyễn Trãi. Hãy lấy đại nghĩa để thắng hung tàn, hãy lấy chí nhân để thay cường bạo. Xin cảm ơn quý vị.